Hey everybody, I'm making a tunnel. What? I'm digging a tunnel under the spoons. Kho báu à? Nope, I'm not digging a treasure. I'm digging a tunnel. Sâu bao nhiêu mét rồi? About the same height as. Hey, it's the whole size of my hand. Dạ. Fit my hand here. Khi con đào xuống sâu con có cái gì con nói các bạn biết với. When I dig downwards, Nói đàng hoàng một câu dài, một câu đầy đủ. And when I dig down to this hole, and I have these yellow sand. Yeah. Oh, này. Here. Yeah. Yep, yellow. Tại sao sand. có được cái đó hay vậy? Because very deep down. Deep down you can also have little part of gold. Có khi đào nữa có vàng không? I think so, but this sandbox is limited, so we cannot dig all down the earth. Dạ. Cái này gọi là cái gì? A tunnel. Not big. Giờ con định đào như nào con nói các bạn ấy. I'm gonna dig all the way here, next to the spoons. Thú vị không? Yes. Nói nhưng các bạn có hiểu tiếng Việt very đâu? interesting. Như nào? That I want to dig into dirt. And I have made a hole so I can make the air inside more oxygen. Thông như nào đâu? It means that taking oxygen in here so the explorers don't suffocate. Dạ. Đâu? Chưa thấy, quay chưa thấy này. Đấy. That's my finger. Dạ. Còn bự. Wow. Hey. Wow. Hey, can you shine a light in here? Dạ. Chưa? Rồi. Wow, sáng thì có. Đừng hầm sáng thật. Hey, and the tunnel is very bright, even in the day with light. Vậy hả? You can shine there. You can shine in this mini tunnel. Even in the day, it still shines like at night because it's deep down and it's dark. Now I have finished making the cave, and this is the cave Hansen Dome. Yeah. And this is the biggest natural cave in the world. Yeah. I'm building the biggest cave in the world. Biggest natural cave. Yeah. Đâu, động nào với động nào đâu? This is the entrance to
into the cave, and these are the two sinkholes. Wow. Làm thế nào để biết được thông này? Trong video tối Here. không thấy nè, động tối. Ồ. Bên này đã. Let's see. No, this toe is pretty small. Yeah. Ta thấy á. Yeah. Okay. Cảm giác thế nào ta? It's very fun and very big. Khi con đào á, con có nhận biết được độ dày mỏng của đất không? Con nói các bạn biết với điều đó. When I dig and I want to connect the hose, I feel that the earth is beginning to thinner and thinner when I dig. Here. Cái cấu đất này như thế nào? This is a soft dirt. And Vì nó là easy to cut through it. vì nó là đất gì? Because it's a wet earth. Wet earth. Nó là đất cát á. Đất cát á, nói các bạn hiểu ấy. Vì nó là đất cát á. Remember, this is Tansun, the biggest natural cave in the world. Xong chưa? Xong dự án chưa? Finished. And the water will drain to here, and it will stack the water here. Dạ. Phải chờ con mưa đến đúng không? Con nói đi. And let's wait for the rain, and the rain will make water in here. Okay. I'm doing the hole so that no enemy can spot it. I'm doing covering up the hole. Yeah. And this is the hole that I want to cover up, so the enemy cannot see it. It's pretty hard though, but needs accurate work. Now I'm covering up the tunnel and I placed dirt over them. And Làm gì á? I'm covering up their mouth with leaves and dirt. Hầm bí mật hả? Yes, the secret tunnel. Yes, it's the secret tunnel. Ồ. Sao nào? Surprise không? Surprise, it's disappeared. Biến mất rồi. Cái hầm biến mất rồi. And finally, it has begun to disappear. Hỏi các bạn có còn thấy cái hầm không? And do you see the tunnel? Làm gì đấy? Let's see if I can dig all the way here. So the water can still drain here, but nobody can see it. Còn hai lỗ đây có làm không? No, we do not need because it's too small. No, but they still need some little pepper. Kiếm cây á. Yes. Ngụy trang thêm à? Wow.
nobody could see. And I finished covering up the tunnels, and I finally finished my project. And thank you for watching my video. And do you like my tunnel? It's a very big one. And bye. And do you still see my tunnel? It is correct.